sưng rồi quá trời này. Giờ tiếp tục anh mở đường anh vô anh giải cứu thằng em của anh nha mọi người. Cặp 93 mọi người. Vậy cho dính ra nó bị mất lầy nữa mọi người. Rồi bắt đầu chuẩn bị kéo. Lên đường mọi người. Qua lại. Hiện tại anh mới kéo DC93 Extra đã thoát lại rồi mọi người. Giờ anh cũng đang trên đường cắt đó mọi người. Hiện tại anh đang cắt cặp cái đường mương mọi người. Hiện tại cây 93 Extra đang cắt chỗ đám núi ngã mọi người. Nó chạy rất là chậm để gấp những đám núi ngã đây mọi người. Tiếp tục anh mới cắt DC93 Extra đang gấp những cái đám núi ngã lên mọi người. Đất lúng mà thêm lúa ngã nó cắt quá cực rồi. Phía sau là anh mới kéo đang chở lúa vô mọi người. Tại giờ anh mới kéo cái lúa vô mọi người.